Ta từng bỏ tiền chu cấp cho một thư sinh, tiền vừa được ta rút khỏi túi, trước mắt bỗng nhiên lơ lửng một hàng chữ vô hình trợ thủ của đại tiểu thư nhắc nhở, hắn là nữ giả nam trang, tương lai sẽ là Trạng Nguyên, giờ mà chặn lại vẫn còn kịp. Đợi sau này, phu quân và huynh trưởng của đại tiểu thư đều lần lượt phải lòng nàng ta, đại tiểu thư, xong đời rồi đó. Ta giật mình, tay cầm túi tiền khựng lại giữa không trung. Thư sinh kia mặt mày như hoa đào, hai má phơn phớt hồng, da dẻ trắng trẻo đến mức khiến người ta nghi ngờ, có khi còn trắng hơn cả ta. Ta do dự, tỷ muội đâu, ai đọc tới đây nhớ bấm thích cho ta cao thêm 10 phân, bình luận một câu cho ta gầy đi 10 cân. Không linh thì thôi, lỡ linh thì lời to. Nhà họ Hoài ta, tổ tiên là phú thương Giang Nam, truyền đến đời này thì chỉ còn hai chữ, giàu nứt đổ vách. Gia huấn nhà họ Hoài nói rõ, nông công thương đều có rồi, nhất định phải bồi dưỡng ra một vị văn quan nhập thế. Nhưng trời trêu thay, ta và hai vị huynh trưởng một người nhìn đâu cũng thấy lãi, một người tính toán nhanh hơn bàn tính rơi khỏi tay. Riêng Từ Thúc, hay thấy sách là buồn ngủ. Bất đắc dĩ, ta đành nghĩ ra một biện pháp vừa nhân đạo vừa thực tế, chu cấp cho mấy thư sinh nghèo rớt mồng tơi, ký khế ước rõ ràng, ai thi độ cao thì ở rể nhà họ Hoài. Tin vừa truyền ra, 10 dặm 8 thôn thư sinh nghèo ùn ùn kéo tới trước cửa Hoài phủ. Ta đứng nhìn mà huyết áp suýt nữa thì lên thẳng trời xanh. Người đứng đầu, râu tóc hoa râm, lưng còng như con cá chê phơi khô, nghe nói thi khoa cử 30 năm chưa trúng nổi một lần. Bên trái, gầy như que củi, nhà nghèo đến mức cháo loãng cũng không có mà uống, vậy mà vẫn ôm khư khư quyền luận ngữ không rời. Xa xa kia, ánh mắt gian xảo, mày ngày lượn lờ ký viện, miệng thì nói rằng hồng nhan chi kỷ giúp ta có cảm hứng làm thơ. Lại có lời đồn rằng, đại tiểu thư Hoài gia thích kiểu nam tử thanh nhã, phóng khoáng, tựa núi xanh gió mát. Thế là hôm nay, đám thư sinh kéo đến ai nấy đều mặc trường bào xanh, đứng từ xa nhìn lại y như một bầy nấm xanh mọc sai mùa. Xấu thì thôi đi, xấu mà còn rất tự tin. Nhị ca ta mắt tối sầm, nắm tay ta kéo đi, không được, đêm nay ta khỏi ngủ, chúng ta, nghĩ cách khác. Ta vừa định xoay người, đột nhiên trước mắt sáng lên. Ngay trước cổng Hoài phủ, đứng một tiểu lang quân, thân hình không cao, nhưng bù lại dáng rất thanh tú, khuôn mặt trắng trẻo sạch sẽ, nhìn là thấy thuận mắt. Chàng vừa mở miệng, giọng còn hơi non, ca ca, người này có được không? Ta lập tức quyết đoán, được, người này tên Vương Quân Minh, nay đổi danh thành Tần Chiêu Niên, năm nay lần đầu tham gia hương thí. Nhị ca nhìn chàng từ trên xuống dưới, vẻ mặt do dự, tiểu tử này, lông còn chưa mọc đủ, liệu có làm nên trò trống gì không? Ta nhìn gương mặt kia, trong lòng thầm nghĩ không sao, lông chưa mọc đủ, nhưng tương lai có khi đủ để mọc thẳng vào tim người khác. Tiên sinh của Hoài phủ lật dở cổ tịch, từng quyển khảo giáo. Không ngờ tiểu Vương Quân Minh này tuy tuổi còn nhỏ, học vấn lại không tệ. Những bài thơ, đoạn kinh văn mà bình thường chỉ cần liếc mắt qua là ta đã muốn đau đầu. Qua lời giảng chậm rãi, ôn tồn của hắn, vậy mà ta nghe lọt tai thật. Hắn tiện tay phẩy nhẹ chiếc quạt giấy, động tác ung dung, thoáng chốc đã có vài phần phong lưu tuấn giật. Không thể không thừa nhận, nhìn cũng khá là vừa mắt. Chỉ là nhị ca vẫn còn do dự. Môi à, huynh ấy hạ giọng, hôn ước giữa Hoài phủ và Tống phủ rốt cuộc vẫn chưa chính thức hủy bỏ. Chúng ta bây giờ đã âm thầm tuyển rể, có phải hơi sớm không? Nhắc tới Tống phủ, trong lòng ta lại thấy khó chịu. Đó là hôn ước từ thuở nhỏ, do tổ mẫu thay ta định xuống. Năm ấy Tống lão gia từng được tổ mẫu che chở, gia nghiệp Tống gia mới có thể khởi sắc. Nhưng mấy năm nay, Tống phủ làm ăn ngày càng phát đạt. Tống gia thiếu gia Tống Thừa Huy lại được viện trưởng thư viện phê rằng có khí chất văn nhân. Thế là Tống gia bắt đầu chê ta. Chậm chạp mãi không chịu đến hỏi cưới, trong lời nói thì quanh co, trong thái độ thì né tránh. Bên ngoài còn có người đồn, một thư sinh như Tống thiếu gia, sao có thể cưới một thương nữ làm chính thất? Ta và nhị ca tức đến mức suýt vỡ gan, mới nghĩ ra kế chu cấp thư sinh, nuôi một vị Trạng Nguyên này. Hắn Tống Thừa Huy ta trèo không tới, ta tự tay nuôi ra một Trạng Nguyên lang, xem ai cao ai thấp. Ta vung tay một cái, quyết đoán, đi lấy tiền, chọn hắn. Nay khoảnh khắc ấy trời đất như xoay vòng. Trước mắt ta lại hiện lên từng hàng chữ trôi nổi, trợ thủ của đại tiểu thư nhắc nhở, hắn là nữ giả nam trang. Ta giật mình, ngước mắt nhìn lại thư sinh kia, gương mặt tựa hoa đào, hai má hồng nhạt, cổ áo trường sam cao và kín, che kín cổ. Quả thực có chút giống nữ giả nam trang thật. Dòng chữ lại nhảy lên, không tin thì để nhị ca cố qua thử. Nếu là nữ tử, phản xạ đầu tiên nhất định sẽ lùi lại. Ta làm bộ thản nhiên, kéo nhị ca tiến lên 2 bước. Quả nhiên, khi nhị ca vừa tới gần thư sinh kia theo bản năng khẽ dịch sang phía ta. Đại tiểu thư, nàng ta là Trạng Nguyên tương lai đó, giờ mà đuổi đi vẫn còn kịp. Đợi sau này, phu quân và huynh trưởng của người đều lần lượt phải lòng hắn đại tiểu thư, người sẽ thảm lắm. Trạng Nguyên tương lai, mắt ta bỗng sáng lên, vậy thì càng phải giữ. Hắn là nữ giả nam trang thì đã sao? Sách vở viết rõ ràng thế này cơ mà. Thư sinh nghèo đi thi, thiếu ăn thiếu ở, thiếu bút mực giấy nghiên. Thư sinh độ cao, quay về Giang Nam vinh quy bái tổ. Hôn đốt sao, đổi người cũng được, miễn là họ Hoài ta có lời. Ta đưa tay, dứt khoát quyết định. Tần Chiêu Niên ôm sách, lặng lẽ liếc nhị ca ta một cái. Nhị ca hoàn toàn không biết thân phận thật của hắn, còn tưởng hắn sợ, liền chắn trước người ta, sắc mặt lạnh lùng. Ngay lúc ấy chữ lại nhảy loạn trước mắt ta.
Hoa nhị thiếu gia thu liễm uy phong, tuyệt đối không ngờ rằng về sau mình sẽ vì nữ chủ mà thân hồn điên đảo, thậm chí còn độc sát chính muội muội ruột, chỉ để thanh toán nữ chủ và nam chủ. Ta, quả nhiên, thâm tình khó song toàn chỉ tồn tại trong tiểu thuyết, vì thanh toán nam nữ chủ, hắn gánh tội nghiệt cả một đời. Ta khẽ nheo mắt, trong lòng dậy lên một tia lạnh nhạt. Tiểu thuyết à, nếu đã là tiểu thuyết, vậy thì kết cục chưa chắc đã phải viết theo cách cũ. Nhưng các người không thấy chuyện này rất hoang đường sao? Hoa nhị thiếu gia kia cứ như chúng ta vậy. Rõ ràng ta là người do chính huynh ấy một tay nuôi lớn, từ nhỏ đến lớn luôn được huynh thương yêu nhất. Vậy mà kết cục lại là chính tay huynh ấy hạ độc ta. Ta cuối cùng cũng từ những mảnh chữ vụn vặt kia, chắc phá ra chân tướng. Những dòng chữ đó, bọn họ gọi là đạn mạc, còn ta đang sống trong một cuốn họa bản. Trong họa bản ấy, đạn mạc gọi câu chuyện này là ngược luyến thâm tình. Tần Chiêu, nữ giả nam trang là nữ chủ, còn có một nam chủ khác, thân phận cao quý, quyền thế ngập trời, hẳn chính là phu quân tương lai của ta. Tần Chiêu khởi đầu từ thuở Hàn Sáu, lúc đầu chỉ là môn khách ở Hoài Phủ, khoác nam trang, ẩn thân phận nữ tử. Nàng thông minh, lánh lợi, cơ trí hơn người. Về sau trong tương lai kia, một bước đoạt khôi, được thánh thượng đích thân phong làm Tân Khoa Trạng Nguyên. Phu quân của ta và nhị ca, ban đầu đều coi thường Tần Chiêu. Nhưng ngày qua ngày tiếp xúc, cả hai bị tài hoa của nàng làm cho tâm phục khẩu phục, cuối cùng kết nghĩa huynh đệ khác họ. Rồi chuyện hoang đường nhất xảy ra, hai người đều động tâm với Tần Chiêu, lại vì thế tục mà đè nén, dày vò, khổ sở không yên. Cho đến khi thân phận nữ tử của Tần Chiêu bị bại lộ, những cảm tình bị kìm nén suốt bao năm, một lần bùng nổ, không cách nào vãn hồi. Còn ta, Hoài gia đại tiểu thư chỉ là pháo hôi trong họa bản. Chỉ vì cản đường nam nữ chủ yếu nhau, ta bị nhị ca một chén rượu độc tiễn đi. Sau đó là một trận đại hỏa, thi thể chẳng còn nguyên vẹn. Đạn mạc nói, thâm tình, bất đắc dĩ, vì tình mà sinh tội. Nhưng hiện tại chỉ còn 2 ngày. 2 ngày trước khi Tần Chiêu nữ giả nam trang bước vào Hoài Phủ, nghe nói, con người nếu đã biết mình đang sống trong họa bản, thì có thể viết lại câu chuyện. Vậy thì ta sẽ là Hoài Nam âm của câu chuyện mới. Ta đè tay Tần Chiêu lại, giọng nói mềm xuồng, ánh mắt thâm tình đến mức chính ta cũng suýt tin. Lăng Quân à, ngày sau nếu có người trong lòng, nhất định phải nói cho ta biết. Ta mỉm cười, bổ sung một câu rất chân thành, nhất là nói cho ta biết kẻ nam chủ xui xẻo kia là ai, để ta tránh hắn cho sớm. Tần Chiêu hoảng hốt, còn tưởng ta đổi ý không muốn chu cấp nữa. Nàng vội vàng ôm chặt túi tiền, liên tục xua tay. Thảo dân đối với Hoài đại tiểu thư một dạ một lòng, trời đất chứng giám, tuyệt đối không có người khác. Đại tiểu thư có hay không thì không sao, nhưng Thảo dân nhất định là không có cũng không được có, không có thì càng tốt. Ta lặng lẽ nhìn nàng một cái, giọng nói mảnh mai, dung mạo như ngọc, đọc đủ thi thư, phong thái đoan chính, quả thực chỗ nào cũng giống hệt dáng vẻ ta thích. Đáng tiếc, không thể thật sự thu vào phòng. Những dòng chữ kia có đúng, nhưng không thể tin hết. Nếu nàng thật sự là Trạng Nguyên tương lai, vậy thì ta nhất định phải nắm chắc trong tay. Còn nếu chỉ là ai đó cố ý giở trò, Hoài Phủ ta nuôi một thư sinh đi thì vẫn kham nổi. Chỉ có điều chứng, không thể đặt trong cùng một giỏ. Sau đó, ta lần lượt ký thêm mấy khế ước nữa. Những thư sinh ấy dung mạo coi như tạm được, học vấn cũng qua loa đủ nhìn. Nhưng nhìn kỹ thì, ai nấy đều bình thường đến mức không có gì đáng nhớ. Ta phát cho mỗi người một khoản bạc, dặn họ cầm tiền mà đi, đợi thật sự thi đỗ rồi hãy quay lại Hoài Phủ thực hiện khế ước. Duy chỉ có Tần Chiêu, nàng lo lắng thân nữ nhi ở bên ngoài, một mình không an toàn, liền chủ động xin ở lại trong phủ. Nhị ca tưởng ta thật sự bị tên thư sinh mặt phấn kia mê hoặc, nên đề phòng vô cùng nghiêm ngặt, chỗ nào cũng phòng, người nào cũng chắn. Cuối cùng, huynh ấy đẩy Tần Chiêu đến căn phòng xa tà nhất trong phủ. Muội muội, nhị ca thấp giọng dặn dò, tuyệt đối đừng để tiểu tử này lừa gạt, có bản lĩnh thật hay không, cứ phải ra trường thì mới biết. Nói xong, huynh ấy quay đầu, nghiêm mặt cảnh cáo Tần Chiêu, người ngoan ngoãn ở trong phòng đọc sách cho ta, không được ra ngoài, không được bén mảng tới gần muội muội ta. Phụ mẫu mất sớm, đại ca chống đỡ cả môn hộ, còn ta từ nhỏ đã do nhị ca một tay nuôi lớn. Từ ăn mặc, dùng độ cây châm trên đầu, miếng ngọc bên váy, chiếc trường sa màu thủy tú đều là nhị ca chọn cho ta. Thậm chí, lần đầu tiên ta tới tháng, hoảng hốt không biết làm sao, người đầu tiên ta tìm cũng là nhị ca. Huynh ấy sợ đến mặt mày tái mét, cong ta chạy thẳng đến y quán. Một nhị ca như vậy, ta không muốn tin rằng huynh ấy sẽ giống như những dòng chữ kia nói mất lý trí, ra tay độc sát chính muội muội ruột thịt của mình. Ta đang nghĩ miên man, bỗng thấy nhị ca đưa tay của trước mắt ta. Hoài Nam âm, ta giật mình hoàn hồn. Không có gì, ta lắc đầu, nhưng suy nghĩ một lúc, ta vẫn không nhịn được mà hỏi, nhị ca à, nếu sau này huynh có người trong lòng, giả sử ta và người đó không hòa hợp, huynh sẽ làm thế nào? Huynh, có vì nàng ấy mà tổn thương ta không? Nhị ca tròn mắt không thể tin, giơ tay gõ lên trán ta một cái. Muội ngốc à? Huynh ấy đi được vài bước, lại quay trở lại, giọng nói chậm rãi mà chắc chắn. Muội là do ta nuôi lớn, tính tình ra sao, ta hiểu rõ. Nếu ta yêu nàng ấy, ta sẽ nói cho nàng ấy nghe muội tốt thế nào. Nếu nàng ấy yêu ta, nàng ấy cũng nhất định sẽ thương muội, bởi vì huynh ấy nhìn ta, ánh mắt kiên định, ta vĩnh viễn sẽ không bỏ rơi muội. Xuân đi thu đến, khoa cử nối tiếp khoa cử. Tần Chiêu, quả nhiên như những dòng chữ kia nói một đường thuận lợi, từng bước tiến thẳng vào vòng thi cuối cùng.
Những người từng cười nhạo Hoài gia chó cùng rất dậu, nuôi thư sinh nghèo làm rể, giờ đây nhà nhà đều hối hận. Có kẻ thậm chí chủ động hủy hôn, chỉ tiếc rằng không thể nắm lấy Tần Chiêu khi nàng còn khốn khó. Đêm trước kỳ thi cuối, ta đến thu xếp hành trang cho Tần Chiêu. Đại tiểu thư, người cứ để đó, nàng luống cuống nói, để Thảo Dân tự làm. Nửa năm vào phủ, ngoài những ngày lên kinh ưng thí, những lúc rảnh rỗi, Tần Chiêu thường giảng sách cho ta nghe. Giọng nàng trầm ổn, từng câu từng chữ, như gió xuân thổi qua trang giấy. Ta đứng đó, bỗng nhiên nhận ra câu chuyện này, đã sớm không còn đi theo quỹ đạo ban đầu nữa rồi. Nàng linh khí bức người, những câu chuyện khô khan tẻ nhạt qua miệng nàng kể ra lại sống động như có hồn. Đại đạo lý vốn cao xa, được nàng nghiền nhỏ, bóc tách, rơi vào từng chuyện vụn vặt đời thường, nghe xong không những không thấy nặng đầu, mà còn thấy dễ thương. Đám nòng nọc chữ nghĩa ngày trước ta vừa nhìn đã muốn chạy, qua nàng giảng giải, bỗng dưng cũng trở nên thuận mắt. Ta thầm nghĩ ta đúng là nhặt được bảo vật rồi. Lang Quân hiểu biết nhiều như vậy, ta khen nàng, nữ tử đọc sách vốn đã không dễ, huống hồ gia cảnh của Lang Quân lại nghèo. Trước khi gặp ta, để đọc được những cuốn sách này, chắc hẳn Lang Quân đã chịu không ít khổ. Ta có được 3 phần như Lang Quân, em rằng song thân trên trời cũng sẽ mỉm cười an tâm. Tần Chiêu lại lắc đầu phản bác. Đại tiểu thư, nàng nói, người mới là người thấu suốt, có đại trí tuệ. Những đạo lý trong sách, cuối cùng đều phải đặt chân xuống đất mà dùng. Đọc sách hay không đọc sách, xét cho cùng, cũng chỉ là phương tiện mà thôi. Đại ca thì uy nghiêm, nhị ca thì cưng chiều. Họ luôn coi ta là đứa trẻ, bình thường hiếm khi có ai ngồi cùng ta trò chuyện thong dong như thế này. 1 tới 2, 2 tới 3, giữa ta và Tần Chiêu chẳng biết từ lúc nào đã có vài phần tri kỷ. Có lẽ vì sắp đến kỳ thi cuối, nàng nhìn có chút bồn chồn, dường như có lời muốn nói, lại nuốt trở vào. Ta lên tiếng trấn an, từng cửa từng ải Lang Quân đều vượt qua rồi, tài học của Lang Quân mọi người đều thấy rõ. Vào trường thi cuối, chỉ cần giữ tâm bình thường là được. Tần Chiêu lắc đầu, ta sẽ dốc hết sức. Ta tò mò, vậy, có thứ gì còn quan trọng hơn cả kỳ thi sao? Nàng cắn môi, cúi mắt, nghiêng đầu đi, rồi lại ngước lên nhìn ta bằng đôi mắt như nai non, chưa kịp nói đã quay đi. Lặp đi lặp lại mấy lần, cuối cùng nàng lấy hết can đảm hỏi, đại tiểu thư, việc Chiêu rể, nhất định phải là nam tử sao? Đến trước kỳ thi cuối, Tần Chiêu đã thẳng thắn nói rõ thân phận nữ tử của mình. Điều khiến ta bất ngờ là nàng không phải đến để hủy khế ước. Ngược lại, nàng trịnh trọng hứa với ta, sau kỳ thi, bất luận thứ hạng ra sao, nàng sẽ kiếm đủ gấp 3 tiền lộ phí, ăn ở, bút mực để hoàn trả Hoài phủ. Nếu ta đã biết nàng là nữ tử, mà vẫn cần một thư sinh ở rể, nàng nguyện sau khi đỗ đạt, vẫn lấy thân phận nam tử để hoàn thành lời hứa, thay ta chống đỡ môn hộ Hoài gia. Lời ấy của thực kinh thế hãi tục. Ta ngẫm đi ngẫm lại thấy, nàng nói không sai, ta vốn không phải thật lòng muốn gả vào Tống gia. Tống thiếu gia chê ta là thường nữ, kéo dài hết lần này đến lần khác. Thế đạo hiện nay quan lại thì xem thường xuất thân thương hộ, không muốn đối đãi tử tế. Thương gia muốn kết thân với quyền quý, lại coi ta như người tự mang của cải tới cầu hôn. Muốn hỏi cưới ta thì không thiếu, nhưng ai ai cũng đều nhìn chăm chăm túi tiền của ta, chỉ mong nuốt trọn gia sản Hoài gia. Nghĩ như vậy, ta chợt nhận ra ta cần gì phải gả đi, để người khác cân đo, tính toán, so sánh. Nghĩ như vậy, ta chợt nhận ra ta cần gì phải gả đi, để người khác cân đo, tính toán, so sánh. Tần Chiêu tuy là nữ tử, nhưng tính tình cứng cỏi, có học vấn, có gan dạ lại hợp tính ta. Đợi đến ngày nàng có công danh trong tay, ta sẽ có chỗ dựa. Và lần đầu tiên, ta không còn nghĩ đến việc trốn khỏi số mệnh. Ta bắt đầu nghĩ đến một điều khác, chủ động chọn lấy tương lai của mình. Không chỉ vậy, ta còn có thể danh chính ngôn thuận ở lại Hoài phủ thật lâu, làm những việc kinh doanh ta muốn làm, không cần hầu hạ cha mẹ chồng, cũng chẳng phải quản gia sử vụ, lo toan hậu viện. Nghĩ tới đây, trong lòng ta lập tức có chủ ý. Sáng sớm hôm sau, Tần Chiêu vào kinh ứng thí, còn ta thì đi tìm nhị ca, nhờ huynh ấy thay ta lùi hôn sự với Tống phủ. Ta nói rất dứt khoát, đợi Tần Chiêu thi xong trở về, ta sẽ thành thân với nàng. Nhị ca nghe xong, cười lớn, ban đầu ta còn tưởng muội chỉ đùa giỡn, còn lo sẽ bị đại ca mắng cho một trận, không ngờ lại thật sự bị muội vớ được một con rể rồng. Ta cười theo, nhưng trong lòng hơi chột dạ, nhị ca, vẫn chưa biết thân phận thật của Tần Chiêu, thôi thì đợi đến khi nàng đỗ đạt rồi nói sau. Huynh ấy vốn chẳng mấy coi trọng Tần Chiêu, luôn cho rằng nàng ham giàu hám lợi, nhưng từ trước khác giờ đã khác. Nếu Tần Chiêu thật sự thi đỗ, nàng sẽ trở thành quý tế mà vô số nhà tranh giành. Huống hồ Tần Chiêu chủ động thẳng thắn với ta trước kỳ thi, cũng là vì muốn mượn Hoài phủ làm tấm khiên, để tránh bị các thế gia khác bắt đi. Một khi đã có hôn ước, người khác muốn giành, cũng phải dè chừng. Nhị ca nhìn ta hồi lâu, đột nhiên thở dài một tiếng, dáng vẻ già trước tuổi. Âm của ta, huynh ấy nói, sao trước mắt đã, đến tuổi thành thân rồi. Ta lập tức chê chán, nhị ca, đừng nói mấy lời đó trước mặt ta. Huynh còn chưa tìm được tẩu tẩu đâu, nói chuyện này, để sau hãy nói. Nhị ca bật cười, nhưng khi nhắc tới việc lui hôn, huynh ấy lại chậm lại. Việc này, trước hết khoan hãy gấp, nghe nói Tống gia tiểu tử kia cũng vào kinh ứng thí, kết quả còn chưa rõ. Giữ cho mình một đường lui, không phải chuyện xấu. Mùa thu, khi chiếc lá phong đầu tiên lay động rơi xuống, tin mừng truyền về Tần Chiêu đỗ tân khoa trạng nguyên. Trạng nguyên nào gấm về làng, đích thân tới Hoài phủ, cầu hôn Hoài gia đại tiểu thư. Môn hôn sự này ta đồng ý, Tần Chiêu đồng ý.
Nhị ca cũng đồng ý, ngay cả chim khách ngoài cổng cũng kêu râm ran như đang gật đầu phụ họa. Chỉ là, lại có kẻ không đồng ý. Từ khi Tống Thừa Huy xuất hiện đạn mạc nổ tung, nam chủ cuối cùng cũng ra sân rồi. Nam, nữ chủ thế lực ngang nhau, tình tiết tá thích nhất. Đoạn tranh luận trong điện kia quá đỉnh. Nếu không phải nam chủ cố ý nhường, chưa chắc Trạng Nguyên đã là ai đâu. Hắn sẽ không phải là đuổi theo từ kinh thành về để ngăn hôn sự chứ. Nam chủ còn chưa biết Chiêu Chiêu là nữ tử mà đã bắn tia lửa rồi. Sắc mặt ta đen như đáy nồi, nghĩ thế nào cũng không ngờ nam chủ trong họa bản lại chính là Tống Thừa Huy, người từng có hôn ước với ta. Ta liếc sang Tần Chiêu, trong lòng chỉ có một ý nghĩ, ánh mắt nàng thật sự không tốt. Nghe nói Tống Thừa Huy dung mạo xuất chúng, nhưng tính tình kiêu ngạo, tự cao tự đại. Năm đó hắn lấy cớ bận việc, không đến hỏi cưới, chỉ sai người đưa chút lễ cho có. Ta khi ấy còn nhịn, giờ nghĩ lại nhịn cái gì chứ? Ta quay sang Nhị ca, huynh à, chi bằng nhân tiện lần này, để ta đi xem thử Tống gia thiếu gia kia, rốt cuộc là người thế nào. Ta vô tình nghe được Tống Thừa Huy cùng đám đồng xong trò chuyện, hắn cười nhạt, giọng khinh miệt, chẳng qua chỉ là nữ nhi thương hộ, gả cho ta thì làm nhục thanh danh Tống gia. Đợi khoa cử năm này kết thúc, ta sẽ tính tiếp chuyện hôn sự. Nghe thì nhẹ nhàng, nhưng ai cũng hiểu rõ kéo dài để thi cho có danh phận, rồi đường hoàng thoái hôn. Tin truyền về nhà, ta không cẩn thận đâm rách ngón tay. Nhị ca tức đến mức xách kiếm định đi hỏi tội, phải nhờ lão quản gia liều mạng giữ lại, mới không có chuyện lớn. Cũng chính vì thế mới có kế sách chiêu rể thư sinh về sau. Không ngờ hôm nay vào điện Tần Chiêu và Tống Thừa Huy lại thật sự ngang tài ngang sức. Hai người đối đáp trước chiều, dẫn kinh dẫn điển, trích sách viện luận, đến mức cả đám lão học giả của các học phái cũng phải gật gù tán thưởng. Cuối cùng Trình Thánh Thượng mở miệng định đoạt, Tần Chiêu, Trạng Nguyên, Tống Thừa Huy, Thám Hoa. Nói quay lại thì từ xa ta đã nghe thấy hai người kia đang cãi nhau. Từ trước cổng cái vào hồi lang, từ hồi lang cãi thẳng ra hoa viên. Tần Chiêu, ta nói lại lần nữa. Tần Chiêu mắt sáng rực, quay đầu là thấy ta, lập tức chạy tới, che chắn ta kín như thành đống vách sắt. Nàng nói lên một mạch, giọng phấn khích, đại tiểu thư, ta đỡ Trạng Nguyên rồi. Tống Thừa Huy lạnh lùng hừ một tiếng, đa tạ đại tiểu thư năm đó giúp đỡ, nếu không có nàng, Tần mỗ chưa chắc có hôm nay. Hắn lại hừ một tiếng. Tần Chiêu tiếp lời, cực kỳ tự nhiên, giờ đã ào gấm về làng, ta đến để hoàn thành hôn ước, cưới Hoài đại tiểu thư làm thê tử. Tống Thừa Huy, hừ. Ta nhẫn nại kéo tay Tần Chiêu lại, nghiêng người về phía Tống Thừa Huy, dịu giọng hỏi, Tống thiếu gia, có phải nhiễm phong hàn không? Sao môi cứ phát ra tiếng lạ mãi vậy? Hắn sững người, nếu nói Tần Chiêu là ngọc ấm, thì Tống Thừa Huy lại giống thanh kiếm trong xương lạnh. Khác với hình dung phú quý khoa trương của ta, hắn thực ra là một lang quân thanh lãnh, không hổ danh Thám Hoa lang do Thánh Thượng đích thân điểm tên, tính mê hoặc của thực rất mạnh. Năm đó định thân, chúng ta đều còn nhỏ, sau này Tống gia chuyển đến Thanh Châu, chưa từng gặp lại. Ta vừa mở miệng muốn nói chuyện, Tống Thừa Huy không nhìn ta, nhưng mặt lại đỏ bừng trong nháy mắt. Hắn theo bản năng liếc nhìn những dòng chữ lướt nhanh trước mắt ta, nam chủ tức đến đỏ mặt rồi kìa. Tình địch gặp nhau, mắt đỏ như lửa, còn không mau cướp Chiêu Chiêu về đi. Ta đã hiểu, hóa ra là đến cướp hôn. Ta cố ý giả vờ không hiểu, bình thản hỏi, Tống thiếu gia đến Hoài phủ, có điều gì chỉ giáo? Tống Thừa Huy hò khẽ một tiếng, giọng nói trong trẻo, Hoài tiểu thư, sớm năm xưa nàng cùng Tống phủ đã có hôn ước, hiện tại hôn ước chưa từng chính thức hủy bỏ, nàng không thể tái giá. Tần Chiêu nghiêng đầu, ồ, ta, vẫn là cướp hôn, chỉ là đi đường vòng. Trong lòng ta có chút do dự, theo những dòng chữ kia nói, Tần Chiêu và Tống Thừa Huy vốn là hoan hỉ oan gia, ta chen vào giữa xét ra không hợp lý theo kịch bản, nhưng Tần Chiêu là quỷ tế ta vất vả mới vớt được, buông tay nàng, trong chốc lát ta cũng không tìm được người thích hợp hơn. Ta khẽ siết tay áo, trong lòng đã có đáp án, nếu đây là họa bản, thì vai người bị như này, ta không nhận. Nói cho cùng Tống Thừa Huy là loại kẻ nịnh trên đạp dưới, năm xưa hắn trướng mắt thân phận thương nữ của ta, nay sao có thể thật lòng đối đãi với một Tần Chiêu xuất thân bần hàn. Huống hồ Tần Chiêu hiện tại là thân phận nam tử, Tống Thừa Huy có biết hay không? Ta liếc trộm hắn một lần, rồi lại liếc thêm lần nữa, kết quả mặt hắn lại đỏ. Tống Thừa Huy không nhìn ta, chỉ lạnh mặt nói, Hoài phủ nhân hậu, thu nhận Tần công tử ở nhờ đọc sách, giờ khoa cử đã kết thúc, lẽ nào Tần công tử còn muốn lưu lại không đi? Tần Chiêu nắm chặt tay áo ta, giọng nói khẽ run, ta không cha không mẹ, không chỗ nào để đi. Tống Thừa Huy bất động thanh sắc liếc ta một cái, chậm rãi nói, Tống gia khách phòng rất nhiều, Tần công tử có thể theo ta đến Thanh Châu cư trú, tiện thể giữa ta và người tiếp tục luận bàn, đem đề thi hôm đó mổ xẻ cho rõ ràng. Ta, quả nhiên, muốn cướp người, còn tìm cớ rất đường hoàng. Nếu thật sự đi Thanh Châu ta sẽ không che chở được Tần Chiêu nữa. Ta lập tức lên tiếng, Hoài phủ cũng không thiếu phòng khách, cũng không thiếu tàng thư danh gia. Chưa kịp nói xong, Tống Thừa Huy cắt ngang, đã vậy ta cũng ở nhờ Hoài phủ là được. Nhị ca quay sang nhìn ta, mặt đầy dấu chấm hỏi, muội rốt cuộc đang diễn tuồng gì vậy? Hai người từng có hôn ước với muội, giờ lại trước sau dọn vào Hoài phủ, mỗi người chiếm một gian xương phòng. Trước khi bảng vàng chính thức niêm yết, cả hai đều ở lại Hoài phủ, ngày ngày luận bàn học vấn. Ta không biết nói sao cho phải. Chẳng lẽ bảo huynh ấy rằng trước mắt ta luôn có mấy dòng chữ bay qua, nói rằng hai người này sau này sẽ thành một đôi, và huynh, nhị ca tốt nhất đời ta sẽ vì họ mà đầu độc ta. Thế là Tống Thừa Huy và Tần Chiêu mỗi ngày ở Hoài phủ đều húc nhau.
Ta tặng Tần Chiêu món gì, Tống Thừa Huy cũng đòi một phần, không cho hắn liền đi tìm đại ca cáo trạng, nói ta thiên vị. Ta nghe Tần Chiêu giảng sách, Tống Thừa Huy liền ngồi bên cạnh, chuyên chọn chỗ nàng nói sai mà chọc. Ta thấy Tần Chiêu đen mặt, còn chưa kịp ba nùi bánh ngọt Tần Chiêu đưa cho ta, bị Tống Thừa Huy giật mất, nói là bụng đói. Chén trà ta rót cho Tần Chiêu, cũng bị hắn bưng đi, nói là khát cổ. Trước mắt ta đạn mạc bay qua toàn tin đỏ đây gọi là CP kéo co đó, nam nữ chủ lôi kéo nhau, ngon ghê. Chưa bao giờ mới phát hiện Tống Thừa Huy thích mình vậy, nam chủ chiếm hữu dục mạnh quá rồi. Chưa đến cả trà người khác rót cũng không được uống. Khoan đã, sao ta cứ thấy sai chỗ nào đó nhỉ? Ta nhìn hai người trước mặt, một người mặt lạnh như băng, một người nhẫn nhịn đến mức thái dương giật giật, rồi lại nhìn đạn mạc đang tự hòa đến quên não. Trong lòng ta chỉ có một suy nghĩ rất tỉnh táo, nếu đây là CP chính, vậy ta rốt cuộc đang đóng vai gì? Nam chủ giật trà xong cũng chẳng thèm rót cho Chiêu chén mới kệ đi, chi tiết nhỏ, CP mới là chân ái. Từ ngày Tống Thừa Huy dọn vào Hoài Phủ ta không còn tin nổi một khoảnh khắc nào để ở riêng với Tần Chiêu. Bất kể ta đi đâu, hành lang, hoa viên, thư phòng, thậm chí là góc khuất tường chỉ có chột ghé thăm đều có thể tình cờ chạm mặt Tống Thừa Huy. Kỳ lạ ở chỗ, trước mặt Tần Chiêu thì hắn chăm chọc từng câu, đối đầu từng chữ, nhưng đối diện ta hắn lại chẳng dám nhìn thẳng, mặt đỏ lên rất không hợp với vẻ thanh lạnh bên ngoài. Ta bắt đầu hoang mang, chẳng lẽ đây chính là chiếm hữu dục mà mấy dòng chữ kia nói tới? Ta chưa từng động tâm, cũng không hiểu mấy chuyện này. Thế là ta nghiêm túc hỏi nhị ca, một người có thể muốn chiếm lấy toàn bộ của người mình thích không? Đến cả miếng bánh trong tay nàng cũng không cho người khác ăn. Nhị ca nhìn ta nhìn nhị ca, hai huynh muội trợn mắt nhìn nhau. Hạt dưa gì, bánh gì, chiếm cái gì? Nhị ca xoa trán, muội à, muội sợ là ngay cả thích là thế nào cũng chưa biết. Dù ta có thành kiến với Tống Thừa Huy, nhưng phải thừa nhận hắn đối với Tần Chiêu nhìn rất giống thật lòng. Hắn cố chấp ở lại Hoài Phủ, chết cũng không chịu về Thanh Châu. Bên kia Tống gia đã phái người tới thúc giục mấy lần, hắn đều phớt lờ. Ta còn vô tình nghe lén được hắn lén gửi thư về nhà, thúc trưởng bối mau chóng đến Hoài Phủ cầu thân. Gần đây, chùa Đào Hoa trên núi Vân Dạ có một vị cao tăng mới đến. Ta hẹn Tần Chiêu cùng đi cầu nguyện, nhưng đến ngày xuất phát đợi mãi không thấy nàng đâu. Người hầu báo, Hoài tiểu thư, một chiếc giày của Tần công tử bị mất rồi. Tối qua còn đó, sáng nay tỉnh dậy thì không thấy. Ta, mất giày thôi mà. Ta lập tức sai người đưa giày mới sang. Tần Chiêu vẫn không tới. Lần thứ hai Hoài tiểu thư, áo ngoài của Tần công tử lại không thấy nữa. Ta lại sai người mang áo mới, vẫn không tới. Lần thứ ba Hoài tiểu thư, văn điệp ra vào thành của Tần công tử, cũng mất rồi. Anh hoàn than thở, Tần công tử sao lại bất cẩn thế này, sắp lỡ giờ rồi. Ta nhìn sắc trời, cao tăng mỗi ngày chỉ tiếp khách 2 canh giờ, không còn cách nào khác, ta đành sai người ở lại đi cùng Tần Chiêu tìm đồ, còn mình đi trước lên chùa. Vừa bước ra khỏi cổng trước ta đã thấy Tống Thừa Huy đang ghim cương ngựa, hắn xoay người xuống ngựa, động tác lưu loát đẹp mắt đến mức rất không cần thiết. Hoài tiểu thư cũng ra ngoài, ta đáp, đi chùa Đào Hoa, cầu nguyện. Hắn hơi sững lại, thật trùng hợp, ta cũng định đi hướng đó. Ánh mắt hắn lướt qua dây cầu an trong tay ta, bàn tay siết lại một cách khó hiểu. Nếu cùng đường, chi bằng đi chung. Ta nghĩ một chút, đã cùng đường thì cùng đi thôi. Thế là hai người một xe. Trên xe, ta vừa ngồi xuống đã nghe anh Hoàn bên cạnh lẩm bẩm, kỳ lạ thật, hôm nay Tống thiếu gia sao trông quen quen thế nhỉ? Ta, gì vậy? Ta nhìn sang, Tống Thừa Huy tay đỏ đến mức có thể đem nướng trà. Đạn mạc trước mắt lập tức bùng nổ, bắt đầu rồi. Một người làm mất đồ, một người đúng lúc xuất hiện. Đây là chiếm hữu dục phiên bản cổ trang đó. Tần Chiêu bị vô hình giam lỏng rồi. Ta ngồi giữa xe, lặng lẽ nghĩ một điều rất nghiêm túc, mấy món đồ kia, thật sự là mất sao? Tống Thừa Huy cưới bạch mã, khoác trường bào mây nước thêu vân, tay áo rộng quả gối, thân hình cao thẳng, Trừng Phát chỉ buộc hờ không đeo thêm bất cứ vật trang sức dư thừa nào. Thanh sơn khoáng đạt, anh Hoàn tròn xoe mắt, tiểu thư, y phục của Tống thiếu gia giống hệt ngày hôm trước đến cầu thân đó. Ta liếc nàng, đừng nhiều chuyện, Thanh sơn khoáng tú đâu phải kiểu dáng hiếm thấy, chỉ là trùng hợp thôi. Ta vốn tưởng là trùng hợp, nhưng từ lúc đặt chân tới chùa Đào Hoa, Tống Thừa Huy chậm rãi mà kiên trì theo sát phía sau ta. Ta đi dâng hương, hắn cũng dâng hương, ta đi nghe giảng kinh, hắn cũng ngồi nghe, ta rẽ vào hậu xương phòng. Tống công tử cũng tiện đường đi tĩnh tu đến mức ta đột ngột xoay người, suýt nữa thì đâm thẳng vào ngực hắn. Khoảng cách gần đến mức ta có thể thấy rõ hàng mi hắn khẽ rung, mặt hắn vù một cái đỏ bừng, lúng túng sờ sờ mũi. Ta đi nhầm đường, quá giả. Ta nhìn hắn chăm chú, Tống công tử, ngày hôm nay thật sự rất kỳ quái, nếu có chuyện muốn nói với ta, không cần vòng vo. Ta hạ giọng, giấy hoa, thắt lưng, giấy thông hành, đồ của Tần Chiêu sao lại liên tiếp mất đúng lúc thế? Lại vừa hay Tống công tử cũng đến chùa Đào Hoa hôm nay. Ta đã suy đi nghĩ lại, chỉ có một khả năng, Tống Thừa Huy cố ý lừa Tần Chiêu đi, muốn nói riêng với ta, có thể là muốn ta hủy khế ước với Tần Chiêu, hoặc nhờ ta thăm dò tâm ý của Tần Chiêu, hoặc hỏi Tần Chiêu thích gì, chuẩn bị lễ hỏi. Đạn mạc sớm đã lật sạch tâm tư của hắn, chỉ là ta không ngờ mình hỏi thẳng. Tống Thừa Huy đứng sững tại chỗ, môi hắn động rồi lại khép, rất lâu sau hắn trịnh trọng rút từ trong tay áo ra một bọc vải nhỏ, mở ra một cây châm ngọc tinh xảo, nhưng khi hắn cất lời giọng nói không hề cao ngạo, ngược lại mang theo uất ức rõ ràng nam âm, vì sao nàng không cần ta nữa? Ta bật cười vì tức, trong khoảnh khắc, tay đã vung lên trước cả lý trí,
Bụp một bạt tai rõ ràng vang lên. Đồ hỗn trướng, ngươi ở Hoài Phủ thì đuổi theo Tần Chiêu, ra ngoài lại đến trêu chọc ta. Tống Thừa Huy, ngươi khinh người quá đáng. Ta lạnh giọng, hay là ngươi vừa mê mẩn tài học của Tần Chiêu, lại muốn nuốt luôn gia sản Hoài gia ta? Trong khoảnh khắc đạn mạc nổ tung toàn bộ là dấu hỏi, ué lâu. Tôi nghe nhà mà, nam chủ vừa gọi ai là vợ vậy? Nam chủ không phải đang thích Chiêu Chiêu sao? Tác giả đâu? Ra đây giải thích. Tống Thừa Huy hoảng thật rồi. Không phải, Nam Âm, ta không có. Trong tâm ta chưa từng có người khác. Ta cười lạnh. Vậy ngươi vì sao ở lại Hoài Phủ, ngày ngày vây quanh Tần Chiêu? Hắn gấp đến đỏ cả mắt, không còn giữ được vẻ lạnh nhạt thường ngày. Ta là vì nàng mà ở lại. Tần Chiêu hắn đang cướp thê tử của ta. Đỡ đạn mạc. Máy chủ bị lỗi rồi, toàn bộ thế giới quan chính thức sập. Ta sững người một nhịp, trong đầu chợt hiện lên những lời đạn mạc từng gào thét, chẳng phải nói ngươi và hắn đấu khẩu như nước với lửa, lại càng đấu càng hiểu, càng ghét càng thương, vì thân phận nam tử của hắn mà biết tình này không, dung nơi thế tục, nên mới đau khổ rằng xé đó sao? Ta còn đang rối não thì Tống Thừa Huy đã trợn tròn mắt, suýt thì bật dậy tại chỗ, không thể nào, ta tuyệt đối không thể động tâm với nam nhân, hai chữ tuyệt đối là viết hoa gạch chân, nữ nhân khác cũng không được, chúng ta đã có hôn ước từ trước mà. Hắn nói đến đây, giọng đã gấp hẳn, hôn ước giữa Tống gia và Hoài gia là do tổ bối hai nhà định ra. Ta từng nghĩ cha mẹ định đoạt, mai mối tác thành, Tống gia thiếu gia ở Vị Châu là người phong nhã đoan chính, biết nóng biết lạnh, cũng coi như một mối lương duyên. Ta mỉm môi, nhưng tin tức từ Vị Châu thư viện truyền về lại nói Tống thiếu gia khinh thường thương hộ nữ, Tống gia lại liên tục kéo dài hôn sự. Huống chi, ta liếc nhìn không trung đạn máng lúc ấy đang giá sức ship CP Tống Thừa Huy Tần Chiêu đến mức long trời lở đất. Ta đương nhiên cho rằng Tống công tử đối với ta vô tình, cho nên mới muốn né xa cho sạch, tránh dây vào mấy chuyện phiền phức không đâu. Tống Thừa Huy nghe xong, mặt mày xanh mét, suýt nữa thì ngã quỵ. Ta chưa từng nói câu nào coi khinh thương hộ nữ. Hoài gia lão thái thái anh minh của quyết, một mình chống đỡ cả Hoài Phủ. Nếu năm đó không có bà ra tay, Tống gia đã sớm sụp đổ. Ta Tống gia sao có thể vong ân phụ nghĩa, lại đi khinh rẻ thương hộ. Ta nhíu mày, nhưng ta từng nghe nói ngươi ở thư viện lớn tiếng bảo muốn đợi khoa cử xong rồi lên cửa từ hôn. Tống Thừa Huy suýt nữa thì xỉu thật. Vu khống, nhất định là vu khống. Hắn quay phát sang nhìn ta, là Tần Chiêu nói sao? Ta lắc đầu, thành thật, không. Hắn nói là đợi sau khi thi đỗ sẽ đến cửa cầu thân. Ta sờ sờ mũi, chuyện này thật sự không liên quan đến Tần Chiêu. Là tỷ nữ nói, là đạn mạc nói, là ta tự não bổ. Ta liếc lên không trung, đạn mạc của Nhiên đồng loạt chột dạ, chữ nhỏ hẳn đi, đại tiểu thư. Đoạn này tác giả viết lướt qua, chúng ta cũng không nghe tận tai, nhưng nam chủ đúng là chưa từng tỏ tình với Chiêu Chiêu. Không lẽ chúng ta ship nhầm CP rồi? Quan, tác giả sửa kịch bản à? Ngay cả tuyến tình cảm cũng đổi luôn. Ta về tới Hoài Phủ, Tần Chiêu đã đứng chờ ở cửa, giày, đai áo, Văn Điệp đều tìm thấy rồi. Hắn lẩm bẩm, thật là kỳ quái, mất rồi lại xuất hiện, nên điều tra xem trong phủ có trộm không. Ta còn chưa kịp đáp, hắn đã nhìn thấy Tống Thừa Huy đi phía sau ta, lập tức chống nạnh, giọng đầy nguy hiểm, ngươi cũng đi chùa Đào Hoa, vì sao lén lút dẫn Nam Âm ra ngoài? Tin ta đánh thót một cái, xong rồi. Ta vội vàng giảng hòa, giờ thì đã xác nhận Tống Thừa Huy không có sở thích đoạn tụ, nhưng còn tâm ý của Tần Chiêu thì sao? Ta chưa từng hỏi. Nếu như Tần Chiêu đã sớm động lòng với Tống thiếu gia, mà ta vẫn giữ hắn bên mình, chẳng phải là phụ nghĩa bằng hữu hay sao? Nghĩ tới đây ta bỗng thấy, câu chuyện này hình như còn rối hơn cả đạn mạc nói. Nghe đồn Tần Chiêu âm thầm tra xét lai lịch Tống Thừa Huy đến mức sạch sẽ như cuốn gia phả mới giặt, từ gia thế, sinh bình, cho tới cả mấy chuyện lặt vặt thuở nhỏ cũng nắm rõ mồn một. Đạn mạc lập tức xôn xao như chợ vỡ. Xem ra Chiêu Chiêu cũng có hảo cảm với Tống tiểu thiếu gia rồi. Khoan đã, tác giả định sửa sang tuyến tình cảm thành kịch bản nữ nữ nam à? Không đâu, thế thì thành bi kịch mất. Nghĩ tới cảnh đại tiểu thư và Chiêu Chiêu vì một nam nhân mà trở mặt thành thù là thấy tức dùng luôn rồi. Ta cũng tức thật. Chiếc ngọc trâm của Tống Thừa Huy, ta không nhận. Ta coi Tần Chiêu là tri kỷ, nếu nàng thật sự động lòng với ai, ta tuyệt đối không thể chen chân. Huống chi, chỉ cần nghĩ đến cảnh nàng buồn lòng vì một nam nhân, ta đã thấy khó chịu thay. Nói cho cùng đều là lỗi của Tống Thừa Huy, không việc gì phải đi trêu chọc cùng lúc hai cô nương. Ta nhìn hắn lúc ấy, càng nhìn càng thấy trướng mắt, mắt không ra mắt, mũi không ra mũi, đến nửa câu cũng chẳng buồn nói. Đợi lúc không có người, ta kéo Tần Chiêu sang một bên, nhẹ giọng nói, Chiêu Chiêu, nếu nàng thật sự lưỡng tình tương duyệt với Tống Thừa Huy, cứ việc dũng cảm mà nắm lấy. Ta và Tống gia chỉ là giao tình tổ bối, vốn không phải do ta lựa chọn, ta sẽ lập tức đi tìm nhị ca, đến Tống phủ thoái hôn. Tần Chiêu trừng mắt, hai con ngươi tròn xoe như này còn bị dọa suýt nữa thì rớt ra ngoài. Khoan đã, ta không hề có tâm tư với Tống Thừa Huy, nàng không nhìn ra sao? Những ngày qua, hai người bọn ta trước mặt nàng khổng tức hai bình đến mức đó rồi, vậy mà nàng lại tưởng là bọn ta liếc mắt đưa tình. Tần Chiêu hừ một tiếng, ta vốn nghĩ Tống gia thiếu gia là kẻ ương ngạnh, gả cho hắn còn không bằng gả cho ta. Nhưng tiếp xúc mấy ngày nay, người này cũng không tệ, học vấn coi như ổn, tính tình cũng còn xem được. Nàng cứ để ta xem thêm đã, chưa vội kết luận. Ta còn chưa kịp tiêu hóa hết đống thông tin này, thì tai họa đã ập xuống. Nhị ca gặp chuyện, Hoài gia thương đội xuôi về lĩnh Nam tuyến đường này, từ khi tổ mẫu còn sống đã đi không dưới mấy chục lần, theo lý mà nói tuyệt đối không thể xảy ra sai sót.
Vậy mà lần này, đúng lúc nhị ca dẫn đội, lại gặp Sơn Phỉ, hàng hóa bị cướp sạch, nhị ca bật vô âm tín. Đạn mạc lập tức nổ tung, chết rồi, nguyên kịch bản là nữ chủ đi cùng nhị ca lĩnh nam mà. Nàng ấy nhìn địa thế, phát hiện mai phục, cứu cả thương đội. Chuyến này Hoài Nhị thiếu gia kiếm được bộn tiền, lấy lĩnh nam làm khởi điểm, từng bước thành đại phú thương. Cũng chính trên đường đó, nhị ca mới động lòng với nữ chủ, mà hiện tại nhị ca đi một mình, phúc, liền biến thành họa. Ta càng nghĩ càng thấy lạnh sống lưng. Trước khi đi, nhị ca của thực từng nói muốn mang Tần Chiêu theo lĩnh nam, xem nàng có đủ bản lĩnh gánh nổi vị trí hoài phủ giấy hiến hay không. Thế nhưng chỉ sau một đêm, nhị ca đột ngột đổi ý, không mang Tần Chiêu theo còn đẩy sớm lịch trình lĩnh nam. Giờ hồi tưởng lại ngày nhị ca xuất hành, trong lòng ta càng lúc càng thấy không ổn, giống như có thứ gì đó đã lệch khỏi quỹ đạo vốn có. Ngày ấy, nhị ca dặn ta hết lần này đến lần khác phải giữ gìn an nguy, trước khi huynh ấy trở về, tuyệt đối không được gả cho bất kỳ ai. Giống như huynh ấy đột nhiên biết được điều gì đó, rồi âm thầm đưa ra một quyết định rất lớn. Ta lập tức sai lão quản gia cùng Tiêu Sư mang bạc và nhân thủ chia đường đi tìm, lại dùng phi các truyền thư gửi khắp lĩnh nam, nhờ những thương nhân giao hảo dò la tin tức. Cả hoài phủ quay cuồng như trăng trống, nhưng tin xấu thì cứ nối nhau kéo đến không cho người ta kịp thở. Tần Chiêu bị người tố giác nữ kẻ nam trang, quan binh lập tức lấy danh nghĩa khi quân mà bắt giam nàng. Ta chạy đôn chạy đáo khắp nơi, lén đưa bạc cho quan sai, chỉ mong nàng bớt chịu khổ trong lao ngục. Đến ngày thiên tử thẩm vấn, Tần Chiêu bị giải đi. Trước khi quay đầu, nàng nhìn ta thật sâu, Nam Âm, nàng đừng vội, đợi ta trở về. Ai cũng đừng tin Tống Thừa Huy, cũng đừng tin nhị ca của nàng. Ánh mắt ấy giống hệt ánh mắt nhị ca vào ngày huynh ấy rời phủ, sâu thẳm, bí ẩn, như đã buông bỏ điều gì đó mà ta vĩnh viễn không đọc hiểu được. Hoài phủ rộng lớn, bỗng nhiên yên tĩnh đến đáng sợ. Ta ngã bệnh, Tống Thừa Huy ngày nào cũng ở bên giường ta, nhưng ta không dám tin hắn, chỉ biết hắn cưỡi ngựa gấp gáp quay về Tống gia cầu viện. Chu Chi huyện trước kia từng giữ chức ở lĩnh nam, nay đang trấn thủ nơi ấy, lại có giao tình với Tống phụ. Tống phụ nghe tin nhị ca gặp nạn, lập tức đích thân xuống lĩnh nam, đi lại khắp nơi, giúp dò tìm tung tích, thông quan hệ, hỗ trợ cứu người. Tống Thừa Huy còn đưa theo y sư và hộ vệ của phủ, chạy ngược chạy xuôi không ngơi. Sau khi quay về Hoài phủ, hắn ghé thăm bệnh phòng của ta, rồi viết thư cho từng đồng môn, từng sư trưởng, xin họ nhất định phải thay Tần Chiêu cầu tình. Ta mê man, chỉ kịp nói một câu, thay nhị ca và Chiêu Chiêu, đa tạ Tống công tử. Trong cơn mơ màng, ta cảm giác có người nhẹ nhàng đắp lại chăn cho ta, giọng nói rất khẽ, yên tâm đi. Ta là một giấc mộng rất dài, trong mộng ta sinh ra ở Hoài phủ, do nhị ca một tay nuôi lớn, từ nhỏ đã cùng Tống Thừa Huy định hôn, sau này lại quen biết tri kỷ Tần Chiêu. Nhị ca coi ta như chân bảo, Tống Thừa Huy cùng ta cầm sát hòa minh, tình cảm ngày càng sâu. Tần Chiêu thì cùng ta tâm đầu ý hợp, cần cù, xuất chúng. Nhưng rồi một ngày tỉnh lại, mọi thứ đều đổi khác. Người thay đổi đầu tiên là Tống Thừa Huy, hắn lén giấu tín vật của Tần Chiêu, trong mơ gọi tên nàng, liều mạng thay nàng cầu xin, xóa bỏ tội danh nữ cải nam trang. Sau đó hắn quay sang sỉ nhục ta đủ điều, đuổi ta khỏi Tống gia, chỉ để nhường chỗ cho Tần Chiêu. Trong mộng, ta đứng giữa gió tuyết, đột nhiên hiểu ra thì ra, có những câu chuyện vốn dĩ không nên tin vào đạn mạc, bởi vì chúng có thể giết chết một người, ngay cả khi người đó chưa từng làm gì sai. Rồi người thay đổi tiếp theo là nhị ca, ta cô độc không nơi nương tựa, quay về Hoài phủ cầu cứu, nhưng nhị ca lại mắng ta không giữ nữ đức, nói ta không xứng là nữ nhân Hoài gia. Đến khi nghe tin Tống Thừa Huy tâm duyệt Tần Chiêu, sắc mặt nhị ca đột nhiên đại biến. Người thứ ba đổi khác chính là Tần Chiêu. Nàng khôi phục thân phận nữ tử, qua lại giữa Tống Thừa Huy và nhị ca, khóc lóc kể lể rằng nhiều năm qua bị ta âm thầm ức hiếp, khiến Tống Thừa Huy và nhị ca lôi đình nổi giận. Cuối cùng nhị ca tự tay rót cho ta một chén độc tử, còn Tống Thừa Huy và Tần Chiêu đứng ngoài phòng, trơ mắt nhìn ta chết. Trong mộng, trái tim ta vỡ nát từng mảnh. Ngày trước đọc thoại bản, ta chỉ thấy những nguyên kịch bản ấy xa vời như chuyện người khác. Ta từng nghĩ lòng người sao có thể sớm tối đổi thay, nhưng đến khi tự mình bước vào, mới hiểu thế nào là vạn tiễn xuyên tâm. Rất lâu sau, thân thể Hoài Nam Âm đã lạnh cứng, nhưng ý thức của ta vẫn còn kẹt lại tại chỗ. Ta nhìn ba người đáng lẽ phải tọa nguyện viên mãn, lại như đại mộng sơ tỉnh. Họ lần lượt giống như bị ai đó đoạt xá, rồi lại thoát ra. Ba người ôm lấy ta khóc đến tê tâm liệt phế, gào thét mắng thiên đạo. Thì ra cả ba người họ đều thần bất do kỳ, có một thiên đạo vô danh điều khiển tất thảy, tước đoạt ý chí tự do, ép họ máy móc đi hết cốt truyện. Thiên đạo có lẽ chính là thứ đạn mạc vẫn gọi là tác giả. Hắn không hiểu, còn lạnh lùng hỏi, các ngươi vì sao phải khóc, vì sao lại hận ta? Hoài Nhị thiếu, ngươi này là Hoài gia gia chủ, Đại Châu thủ phú, Hoài gia thiên thu vạn đại đều ghi nhớ ngươi là người đưa Hoài gia lên đỉnh cao. Tần Chiêu, người nữ nhi thân mà Đỗ Trạng Nguyên lại được hai đại gia tộc nâng đỡ, chân chính là đại nữ chủ kịch bản. Ngươi còn bất mãn điều gì? Tống Thừa Huy, ngươi lần lượt kết thân với Đại Châu thủ phú và nữ Trạng Nguyên, tiền đồ như gấm. Đây chẳng phải kịch bản tiêu chuẩn của tiểu thuyết Nam Bình sao? Còn ta Hoài Nam Âm chỉ là bậc thềm, là chất xúc tác, là người đem ba kẻ vốn không liên quan sâu chuỗi lại với nhau, rồi đẩy từng người lên đỉnh cao nhân sinh.
cái giá phải trả chỉ là cái chết của ta. Thiên đạo còn đang đắc ý, lại không hề phát hiện trong mắt ba người kia, mầm hận thù đã cháy lên ngày càng dữ dội, cho đến khi Tống Thừa Huy phóng một trận đại hỏa thiêu dụi tất cả. Họ không phải con rối trong hí khúc, ngày qua ngày sống thật, khiến những nhân vật trong thoại bản mọc ra máu thịt. Chúng ta biết khóc, biết cười, biết yêu, biết đau. Giữa biển lửa ngút trời, dưới máy hiên sụp đổ, nhị ca, phu quân, chi kỷ của ta cẩn thận bảo vệ Hoài Nam Âm ở chính giữa. Ba người thành kính khấn nguyện, nếu có kiếp sau, dù phải mang oán, cũng nguyện thoát khỏi thiên đạo, chỉ đổi lấy nàng bình an thuận tội. Vì thế khi vận mệnh một lần nữa đi đến điểm mấu chốt, họ lần lượt tỉnh lại và lựa chọn con đường hoàn toàn khác, dù phải tự tay buông bỏ thứ quan trọng nhất mà kiếp trước họ từng có được. Nhị ca biết rõ lĩnh Nam hiểm ác, vậy mà vẫn không mang Tần Chiêu đi cùng, chấp nhận để mình rơi vào cảnh sống chết không rõ, từ đó vĩnh viễn vô duyên với ngôi vị Đại Châu thủ phú. Tần Chiêu thì chặt đứt tình căn, cả đời này không còn sinh ra bất cứ ràng buộc tình cảm nào với nam nhân, chung thân không gả. Còn Tống Thừa Huy sau điện thì vốn nên lưu lại kinh thành, kết giao quyền quý, nương theo thái tử mà bước lên con đường thông thiên. Thế nhưng hắn đơn độc cưỡi ngựa trở về Hoài phủ, làm quan cả đời bình bình đạm đạm, không danh không lợi. Hóa ra, sau trận đại hỏa ấy, cuốn thoại bản gần như bị thiêu rụi kia đã bị thiên đạo phong cấm. Hắn không viết thêm một chữ nào nữa, bởi vì những con rối dưới ngòi bút ấy đã tự sinh ra linh hồn mới, lựa chọn con đường không khuất phục, sống một nhân sinh hoàn toàn khác. Một ngày xuân ấm hoa nở, ta từ cơn ác mộng kéo dài mà tỉnh lại. Trong hậu viện Hoài phủ, sơn đào nở rộ, cành hoa theo gió rơi lả tả, khẽ chạm vào rèm cửa. Mơ hồ nghe thấy phía xa nhị ca, Tần Chiêu và Tống Thừa Huy đang ngồi bên bàn đá uống rượu, cãi nhau om sòm. Tống Thừa Huy, ngươi không có nhà à? Ngày nào cũng bám giết Hoài phủ không chịu đi, ít nói đi. Nữ tử thân phận của ngươi đã được thiên tử xá miễn, thái tử còn coi trọng, ngươi cũng sắp xuống rồi, sao ngươi còn chưa lên đường? Ngươi ép ta thì có ích gì? Tống thiếu gia bận rộn cả nửa ngày, cuối cùng một chức quan bé tí cũng không giữ được. Im đi, hai người các ngươi ổn chết tao rồi, cái thêm câu nữa ta đóng gói cả hai, ném ra ngoài. Nhị ca, ngươi ở lĩnh Nam thua lỗ từng ấy bạc, nếu để Nam Âm biết được thì... Trong khoảnh khắc tĩnh lặng, những âm thanh lẻ tẻ ấy tựa như vết nứt đầu tiên trên mặt băng. Rồi mùa xuân, theo dòng nước tan băng, lan tràn khắp nơi. Đạn mạc biến mất, ta cảm nhận được một cảm giác tự do và sảng khoái mà trước đây chưa từng có. Ngoài cửa sổ láo quản gia tất bật lo toan đầu bếp trong bếp lửa tay đào chảo thoăn thoắt. Nhị ca vẫn đang dưỡng thương trên bàn thấp là trà cao Tống Thừa Huy pha. Vụng về mà chân thanh Tần Chiêu lén vào, giúp ta đắp lại chân còn ta, nhẹ bước hòa vào tiếng cười nói rộn ràng kia. Tất cả những điều ấy đều là chân thật. Từ ngày thân phận nữ nhi của Tần Chiêu bị lộ, nàng ở Hoài phủ hơi bị khó ở. Trước kia nàng là Tần công tử, đương đương chính chính ở rể tương lai, giờ thì thành Tần cô nương danh không chính, môn không thuận, đến uống trà cũng phải ngồi xa ta nửa bước, mà nửa bước đó lúc nào cũng có người chen vào. Tống Thừa Huy, hắn dạo này không biết bận gì, nhưng rảnh nhất chính là ở Hoài phủ. Ta uống trà, hắn ngồi đối diện, ta đọc sách, hắn tiện tay đứng bên giảng thêm, ta đi dạo, hắn vô tình cùng đường. Tần Chiêu ngồi bên, mặt lạnh như xương. Một hôm, ta cố ý, ta đưa đĩa bánh hạnh nhân cho Tần Chiêu. Chiêu tỷ, bánh này mềm lắm. Tần Chiêu còn chưa kịp đưa tay, Tống Thừa Huy đã nhanh hơn nửa nhịp. Ô, ta cũng đói. Hắn cầm lấy, ăn luôn. Tần Chiêu, nụ cười kia rất dịu, dịu đến mức ta thấy lạnh gáy. Buổi tối, ta mang trà vào thư phòng, chỉ có Tần Chiêu ở đó. Nàng đang chép sách, bút dừng giữa chừng. Ta đặt chén trà xuống, giả vờ như không thấy gì. Tỷ không ăn bánh sao? Tần Chiêu không nhìn ta, bị người khác ăn mất rồi, giọng rất bình thản, nhưng tay bẻ gãy luôn cây bút. Ta suýt bật cười. Chiêu tỷ, ta ngồi xuống cạnh nàng, tỷ có thấy Tống công tử dạo này hơi nhiều chuyện không? Tần Chiêu im lặng 3 giây, không, rồi lại bổ sung chỉ là hắn rất rảnh. Ta gật đầu, làm bộ nghiêm túc, rảnh thật, rảnh đến mức bánh của tỷ cũng muốn giành. Tần Chiêu cuối cùng cũng quay sang nhìn ta, ánh mắt ấy không vui chút nào. Nam Âm, nàng nói chậm rãi, muội thấy hắn thế nào? Ồ, câu này rất đáng suy nghĩ. Ta chống cằm, hắn à, cũng được, mặt mũi sáng sủa, học vấn không tệ, hơi ôn, hơi phiền. Ta còn chưa nói hết, Tần Chiêu đã đứng dậy, vậy thì muội đi tìm hắn đi. Nói xong liền quay lưng, ta bật cười, kéo tay nàng lại. Ghen à? Tần Chiêu giật mình, không có, không có. Ta gật đầu liên tục, chỉ là bẻ gãy bút, không ăn bánh, không uống trà, nói chuyện lạnh như băng, hoàn toàn không ghen. Tần Chiêu đỏ mặt, ta chỉ là, nàng ngập ngừng, không quen. Ta nghiêng đầu, không quen cái gì? Không quen có người khác đứng cạnh muội. Ồ, vậy là thừa nhận rồi. Ta tiến gần thêm chút, vậy Chiêu tỷ quen đứng ở vị trí nào? Tần Chiêu im lặng, rồi rất nhỏ giọng, bên cạnh muội. Tin ta mềm ra một chút. Đúng lúc ấy Tống Thừa Huy xuất hiện, hắn đứng ngoài cửa, ho nhẹ, xin lỗi, ta không cố ý nghe lén. Ta nhìn hắn, nhưng huynh vẫn nghe. Hắn rất thẳng thắn. Tống Thừa Huy nhìn Tần Chiêu, rồi nhìn ta thua rồi. Ta nhíu mày, hả? Tống Thừa Huy lắc đầu, được rồi, ta làm bóng đèn đủ lâu rồi. Trước khi đi, hắn quay lại nói thêm một câu, nhưng ta nhắc trước, bánh hạnh nhân lần sau ta vẫn ăn. Tần Chiêu lạnh lùng, ăn thử xem. Cửa đóng lại, trong phòng chỉ còn ta và Tần Chiêu. Nàng ngồi xuống, thở dài, ta ghen thật,
Rất nhỏ, rất thành thật. Ta cười, đưa bánh mới cho nàng. Vậy ăn đi, lần sau ta không nhường nữa. Nàng nhỏ giọng, nhưng rất chắc chắn. Khoan văn, các bảo bối thấy thích thì nhớ để lại like, comment cho ta, để ta có động lực ra nhiều chuyện mới hơn nữa nhé.